Chân dài là của đại gia, câu nói ấy chưa bao giờ sai. Thực tế phần lớn hoa hậu, mỹ nhân của showbiz Việt đều chọn bến đỗ cuộc đời bên những ông chồng là đại gia, xuất thân giàu sang, sự nghiệp lẫy lừng để làm chỗ dựa vững chãi. Điều này phản ánh đúng quy luật hợp lẽ muôn thuở, gió tầng nào gặp mây tầng đó, và đây cũng là đặc quyền riêng của phái đẹp. Tuy nhiên vẫn có không ít mỹ nhân Việt chọn yêu và kết hôn với người bạn đời không sở hữu gia thế khủng, thậm chí ngoại hình cũng kém sắc nhưng vẫn có hạnh phúc viên mãn, khiến khán giả ngưỡng mộ. Diễn viên Mỹ Duyên hạnh phúc khi lấy chồng làm công ăn lương, ngoại hình xấu trai. Năm 2014, khi đã bước sang tuổi 42, nữ diễn viên Mỹ Duyên thông báo tổ chức đám cưới với người bạn trai tên Hoàng Công Phước. Theo như lời nữ nghệ sĩ thì ông xã không phải là đại gia như đồn đoán mà chỉ là một việt kiều nghèo tại Đức. Theo đó chồng của diễn viên Mỹ Duyên tên Hoàng Công Phước, người gốc Huế nhưng lớn lên tại Đức. Cả hai đã có nhiều năm sống chung, sau khi có một bé trai, họ mới chính thức làm đám cưới trên đất Đức. Thời điểm đó khi nghe tin diễn viên sinh năm 1972 lấy chồng việt kiều Đức, ai cũng nghĩ ông xã của Mỹ Duyên là đại gia hoặc con nhà có điều kiện. Đây cũng là điều hiển nhiên bởi diễn viên gái nhảy là gương mặt khá nổi tiếng trên màn ảnh Việt, sở hữu nhan sắc gợi cảm. Tuy nhiên mỹ nhân một thời khẳng định chồng chị chỉ là một người làm thuê, ăn lương theo tháng bình thường chứ không phải xuất thân trong gia đình quyền quý, đại gia rủng rỉnh tiền bạc như nhiều người hâm mộ suy đoán. Không chỉ gia thế, mà cả ngoại hình của ông xã nghệ sĩ Mỹ Duyên cũng không được đánh giá cao, qua ảnh dễ thấy anh khá gầy gò và không điển trai. So với nữ diễn viên thì đương nhiên thua kém rất nhiều. Trong quá khứ, nghệ sĩ ưu tú Mỹ Duyên từng là một trong số những mỹ nhân gắn liền với tuổi thơ của rất nhiều khán giả thế hệ 8X, 9X qua sân khấu kịch cổ tích ngày xưa. Trong mắt của nhiều khán giả, Mỹ Duyên chính là nàng công chúa đẹp nhất của chương trình này. Là diễn viên điện ảnh, kịch nói được đào tạo bài bản ngay từ khi còn nhỏ, Mỹ Duyên ghi dấu tên tuổi trong lòng khán giả màn ảnh nhỏ qua các bộ phim gồm Vị Đắng Tình Yêu 2, Lưỡi Dao, Chiếc Chìa Khóa Vàng, Lời Thề, Xóm Nước Đen, Đất Khách, Gái Nhảy, Lọ Lem Hè Phố. Thời còn trẻ, Mỹ Duyên sở hữu diện mạo đẹp hút hồn, góc nghiêng cực phẩm và nụ cười rạng rỡ. Đặc biệt nhiều người còn chú ý đến đôi mắt trong veo, ngây thơ nhưng đượm buồn từng được tung hô là mỹ nhân có đôi mắt đẹp nhất làng giải trí Việt. Bởi thế không ít người khi biết được gia thế, dung mạo của ông xã nghệ sĩ Mỹ Duyên đã miêu tả đây là cuộc hôn nhân đũa lệch. Bởi với nhan sắc và độ nổi tiếng của mình, Mỹ Duyên không thiếu người đàn ông giàu có theo đuổi, chỉ chờ chực chị gật đầu là làm đám cưới. Nữ nghệ sĩ cũng từng xác nhận điều này, bản thân tôi có nhiều chọn lựa cho cuộc đời mình. Cũng có nhiều người theo đuổi, rồi bạn bè muốn mai mối, giới thiệu những người giàu có, vị trí tốt trong xã hội nhưng tôi đều từ chối. Nữ diễn viên 7X có quan điểm hôn nhân là thứ vốn không thể tồn tại bền vững bằng cách đổi chác, tính toán được. Bởi thế trước sự chân thành, chu đáo, hết lòng của ông xã, trái tim chị bị chinh phục sau nửa năm quen nhau. Chị cảm mến anh và đồng ý trao thân gửi phận cho người đàn ông không có kinh tế quá tốt, thua kém về địa vị, ngoại hình so với những người khác được bạn bè mai mối, giới thiệu. Là người trọng tình cảm, Mỹ Duyên muốn kết hôn với người đàn ông biết yêu thương, đồng cảm, sẽ chi hơn là những cám dỗ từ sự hào nhoáng của vật chất, đồng tiền nên khi phải so sánh, Mỹ Duyên bảo chị dễ dàng chọn lựa và thấy rằng hiếm người đàn ông nào có thể lo chu toàn cho gia đình như người chồng hiện tại. Anh luôn thấu đáo trong suy nghĩ và biết cách làm cho chị nhận ra đúng giá trị của mình, anh cũng là người cẩn thận, bình tĩnh, chu đáo, chín chắn trong suy nghĩ. Diễn viên Mỹ Duyên nhận xét, chồng chị là người kiệm lời, thường dùng hành động thay lời nói. Khi vợ chồng mâu thuẫn, anh Công Phước thường chủ động nấu ăn cho vợ, xem như lời làm lành. Không hoạt động trong lĩnh vực giải trí nhưng chồng luôn thông cảm với công việc đi sớm về khuya của một người vợ làm nghệ thuật, thậm chí, anh cũng không thắc mắc khi Mỹ Duyên đi qua đêm ở bên ngoài. Bởi anh tin tưởng vào người bạn đời, tin tưởng vào sự lựa chọn của bản thân. Về phần ông xã diễn viên Mỹ Duyên, lần đầu gặp, anh đã có ấn tượng đậm nét và quyết tâm chinh phục bằng được nữ diễn viên mà anh tin rằng sẽ là một người vợ tốt. Khi làm giám đốc chương trình Sức Sống Mới, tôi gặp khá nhiều người nổi tiếng, nhưng lúc gặp Mỹ Duyên, tôi thấy cô gái này sao mà thật thà, bình dị đến thế. Duyên nổi tiếng nhưng sống giản dị, cư xử tự nhiên, chân thành. Duyên không tỏ vẻ là người nổi tiếng gì cả, sự hồn nhiên đó thu hút tôi. Vậy là hơn nửa năm sau ngày quen biết, bằng sự chân thành, anh đã chinh phục được trái tim bạn gái xinh đẹp.
Hiện nay ông xã của người đẹp không tuổi Mỹ Duyên đang làm việc và phát triển nông trại ở Đồng Nai. Vì khoảng cách địa lý và tính chất công việc khác nhau nên cả hai thường lệch giờ, trong khi chị đi sớm về khuya thì chồng lại đi ngủ sớm và thức dậy sớm. Do đó họ ít có thời gian bên nhau như những cặp vợ chồng khác nhưng cả hai vẫn biết cách để giữ lửa hôn nhân. Chồng Mỹ Duyên thích và giỏi nấu ăn, anh sẵn sàng đảm nhiệm công việc nấu ăn thay vợ. Nếu vợ bận hoặc không thích nấu nướng, tôi sẵn sàng vào bếp đảm nhiệm công việc thay cho vợ, không sao cả. Đây cũng là điểm khiến nữ diễn viên ấn tượng về người bạn đời. Anh đến nhà chị lần đầu tiên vào một ngày bạn gái bị ốm. Hôm ấy anh đến mà không báo trước trong khi Mỹ Duyên đã mua sẵn một con gà ác để tìm thuốc bắc. Đúng sở trường, anh Phước liền xắn tay vào bếp làm món gà ác tìm thuốc bắc. Mỹ Duyên tâm sự, đó là món gà ác tìm thuốc bắc ngon nhất mà Mỹ Duyên từng được ăn. Ngay lúc ấy chị đã nghĩ rằng mình phải giữ chặt người đàn ông này đến suốt đời. Dù giỏi diễn trên sân khấu nhưng công việc bếp núc lại là điểm trừ lớn của diễn viên Mỹ Duyên. Chị bảo bản thân không thích nấu ăn nên cảm thấy may mắn khi được trời thương cho gặp người đàn ông mê bếp núc. Có chồng hay bày vẽ nấu nướng, hai mẹ con chị thường xuyên được thưởng thức những món ngon, lạ và bổ dưỡng do anh trổ tài. Nếu lỡ có việc phải đi đâu xa một mình, Mỹ Duyên bảo rằng sẽ nhớ lắm những bữa ăn hấp dẫn và ngập tràn tiếng cười ở nhà. Nữ nghệ sĩ ánh lên vẻ rạng ngời hạnh phúc khi nói về ông xã không phải là đại gia của mình. Dù hạnh phúc đến muộn và người chồng cũng không hào nhoáng cả về tiền bạc, danh tiếng lẫn ngoại hình nhưng diễn viên Mỹ Duyên vẫn cảm thấy hài lòng, hạnh phúc với người bạn đời. Đến nay khi bước vào ngưỡng U50, không còn ở trên đỉnh cao của sự nghiệp nhưng với cuộc sống gia đình viên mãn, sự nghiệp sân khấu ổn định, Mỹ Duyên cho rằng như vậy đã là đủ đầy đối với người phụ nữ như chị. Không xa hoa, chỉ cần gia đình nhỏ mãi hạnh phúc như vậy đã là điều vô cùng tuyệt vời với nữ diễn viên gái nhảy. Hoa hậu Diễm Hương, cạch mặt đại gia lấy chồng kém danh tiếng sau cuộc hôn nhân nghìn tỷ. Diễm Hương, tên đầy đủ là Lưu Thị Diễm Hương, sinh năm 1990 tại thành phố Hồ Chí Minh, năm 2010, Diễm Hương tham gia cuộc thi Hoa hậu Thế giới người Việt và đăng quang ngôi vị cao nhất. Khi đó Diễm Hương đang là sinh viên năm thứ 2 của một trường đại học. Sau khi đăng quang, Diễm Hương đại diện Việt Nam dự thi Hoa hậu Trái đất năm 2010 và lọt top 14 chung cuộc. Đồng thời người đẹp cũng đoạt thêm giải thưởng phụ trình diễn áo tắm đẹp nhất, sau đó tiếp tục đại diện cho Việt Nam dự thi Hoa hậu Hoàng vũ 2012 tại Mỹ. Sở hữu nhan sắc xinh đẹp và body nóng bỏng, Diễm Hương từng là gương mặt được yêu thích và rất đắt sâu. Về chuyện hôn nhân, người đẹp này gặp gỡ và kết hôn với doanh nhân giàu có tên Trường Chinh hồi năm 2011. Trở thành dâu hào môn, Diễm Hương từng được chồng đại gia cưng chiều hết mực, tặng nhiều món quà xa xỉ, trị giá hàng chục tỷ đồng như căn biệt thự 30 tỷ đồng tại Hà Nội. Cô còn được giao quyền nắm giữ nhiều cổ phần bất động sản. Chồng của Diễm Hương hơn cô 16 tuổi, là người có địa vị trong xã hội. Ông nắm vị trí chủ đầu tư loạt địa ốc lớn trải dài từ Bắc vào Nam, là chủ tịch của một công ty địa ốc lớn mang vốn điều lệ lên tới 1.600 tỷ đồng. Những tưởng cuộc hôn nhân đó sẽ bền vững nhưng chỉ sau 3 năm chung sống, mối lương duyên giữa nàng hậu xinh đẹp và chồng đại gia tan vỡ do mâu thuẫn không thể hàn gắn. Năm 2014, Hoa hậu Diễm Hương từng công khai hình ảnh cô bị đánh đập đến tím tái mặt mày. Đáng buồn là sự việc kéo dài suốt 3 năm, khiến Hoa hậu Thế giới người Việt trải qua thời gian sống trong địa ngục. Cô từng nhiều lần có ý định kết thúc cuộc sống để giải thoát bản thân khỏi bi kịch gia đình. Nàng hậu sau đó ra đi tay trắng, không được chia bất cứ tài sản nào. Kéo theo đó là việc Diễm Hương bị phơi bày loạt ồn ào, rắc rối trong đời tư như việc đi thi Hoa hậu khi đã đăng ký kết hôn khiến sự nghiệp của cô bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Hậu quả là Diễm Hương sau đó suýt bị tước vương miện do gian dối về tình trạng hôn nhân khi đại diện Việt Nam dự thi Miss Universe. Diễm Hương từng cay đắng thừa nhận, sau khi hoàn thành thủ tục ly dị tôi đã ra đi hai bàn tay trắng, không cần bất kỳ tài sản. Trong khi đáng lẽ theo luật tôi phải được hưởng 50% tài sản của chồng. Hôn nhân tưởng như viên mãn, đầy màu hồng của Hoa hậu Diễm Hương khép lại trong ác mộng cả về thể xác lẫn tinh thần. Cuộc hôn nhân sớm đổ vỡ giữa Hoa hậu Thế giới người Việt Diễm Hương và đại gia bất động sản Trường Chinh là minh chứng cho thấy hạnh phúc và tiền bạc đôi khi không thể song hành. Nói về cuộc sống với người chồng giàu có trong quá khứ, Diễm Hương kể, 3 năm chung sống với anh ta, cuộc sống của tôi từng giống như một bà hoàng nhưng điều đó không khiến tôi hạnh phúc hơn.
Anh ta muốn dùng đồng tiền để trói tôi ở nhà nên tôi muốn gì là có ngay. Nhiều người bảo lấy chồng đại gia là sướng nhưng cứ thử đi rồi biết sướng đến đâu. Sau cuộc hôn nhân đầu đổ vỡ hồi tháng 11 năm 2015, Diễm Hương có lẽ đã thấm thía bài học, nên khi chọn bến đỗ tiếp theo của cuộc đời, cô đã thay đổi tiêu chí và đối tượng. Từng lấy người siêu giàu nhưng rồi không chỉ ra đi tay trắng mà còn phải nhận bao nhiêu ê chề, cay đắng, bị tổn thất cả về thể xác lẫn tinh thần. Bởi thế trong lần kết hôn thứ hai, mỹ nhân không chọn đại gia mà trao thân cho một người đàn ông bình thường tên Quang Huy. Người đàn ông này không nổi tiếng trong kinh doanh lẫn showbiz và hơn cô 7 tuổi. Thậm chí thời điểm mới kết hôn, Diễm Hương sẵn sàng chấp nhận cuộc sống ở nhà thuê, đi xe máy khi chồng mới đang trong giai đoạn bắt đầu lập nghiệp. Nó cho thấy cô nàng sợ hai từ đại gia như thế nào sau lần đổ vỡ đầu. Kết hôn lần 2, Hoa hậu Diễm Hương từng có cuộc sống khá hạnh phúc với người chồng không phải là doanh nhân giàu có, họ có một con trai chung. Và sau đó dù mối lương duyên này cũng kết thúc thì cặp đôi vẫn giữ mối quan hệ bạn bè, chứ không đến mức rạn nứt lớn phải tuyên bố cạch mặt như cuộc hôn nhân đầu với đại gia nghìn tỷ. Minh chứng là trong ngày Diễm Hương cưới người chồng thứ 3, người đàn ông kém tuổi tại Canada hồi tháng 1 năm 2024, thì Quang Huy, chồng cũ còn gửi lời chúc phúc, thư tay cho Diễm Hương và cả chồng mới của cô nàng. Siêu mẫu Thúy Hạnh lấy chồng nghèo là trẻ mồ côi, phải vay tiền làm đám cưới, mượn sổ đỏ cha mẹ để cầm cố. Siêu mẫu Thúy Hạnh, sinh năm 1978 từng là một trong những gương mặt nổi trội trên sàn diễn Hà Thành hồi thập niên 90. Chị từng đoạt giải người mẫu có phong cách trình diễn ấn tượng nhất tại cuộc thi tìm kiếm người mẫu châu Á. Không chỉ vậy, người đẹp còn trở thành giám đốc điều hành một công ty người mẫu quy mô khi chỉ mới 20 tuổi. Năm 2006, khi sự nghiệp đang thăng hoa, Thúy Hạnh bất ngờ lên xe hoa cùng nhạc sĩ bằng tuổi Minh Khang. Đến nay, gần 20 năm bên nhau, cặp đôi vẫn dành cho bạn đời tình cảm như ngày đầu. Thúy Hạnh từng cho biết mình và ông xã yêu nhanh, cưới vội nhưng không phải là quyết định bồng bột của tuổi trẻ. Vợ chồng người đẹp quen biết nhau thông qua một người bạn. Trong khi nam nhạc sĩ bị thu hút bởi vẻ đẹp của Thúy Hạnh thì nữ người mẫu lại bị chinh phục bởi sự chịu khó, biết san sẻ của anh. Khi sẵn sàng xắn tay áo để lau nhà thì chị thầm nghĩ đây chính là người đàn ông của gia đình. Nhiều đồng nghiệp từng rất ngỡ ngàng khi Thúy Hạnh phát thiệp cưới, sau đó rời Hà Nội, theo chồng vào thành phố Hồ Chí Minh lập nghiệp. Dù biết con đường phía trước rất khó khăn, mọi thứ phải bắt đầu lại từ đầu nhưng Thúy Hạnh không hoang mang bởi chị tin tưởng vào sự nỗ lực của bản thân và ông xã. Nữ người mẫu 7X kể, tôi cưới anh ấy từ con số 0, phải bỏ toàn bộ sự nghiệp đã xây dựng ở Hà Nội để vào Nam làm lại từ đầu. Tôi từng không muốn rời Hà Nội, anh Khang thì đang trong khoảng thời gian bất ổn, cũng có nợ nần. Thật ra, anh ấy kiếm tiền khá giỏi, nhưng vì thời trẻ tính cách phóng khoáng nên kiếm bao nhiêu đều tiêu hết, sống hôm nay không nghĩ đến ngày mai. Đến lúc lấy vợ, anh chẳng những không có tiền mà còn phải vay nợ. Chúng tôi tay trắng làm lại từ đầu. Thậm chí, anh Khang phải vay hàng chục triệu đồng để làm đám cưới. Về phần Minh Khang, anh từng thổ lộ chuyện đám cưới với Thúy Hạnh khi không có gì trong tay là một trong những điều khiến anh thấy hối tiếc. Nhiều người nhìn vào nghĩ Thúy Hạnh lấy một nhạc sĩ đại gia, nhiều tiền, nhưng thật sự tôi không có xu nào cả, chỉ là con số âm. Hạnh bỏ tất cả sự nghiệp, vào thành phố Hồ Chí Minh ở nhà thuê cùng tôi, rất vất vả. Vợ tôi mang thai, nhưng phải lên cầu thang ở một căn chung cư cũ nên bị động thai, phải nằm yên ở nhà, tôi cảm thấy rất ân hận vì đã không có nhiều tiền thời điểm đó. Theo lời Thúy Hạnh, Minh Khang, chồng chị là trẻ mồ côi, bản thân anh không hề giàu có như đồn thổi. Cựu người mẫu thậm chí đã phải năn nỉ cha mẹ cho cưới Minh Khang, bất chấp việc anh chỉ có đôi bàn tay trắng và cả hai khá chênh lệch về ngoại hình. Khi vợ chồng vào Sài Gòn lập nghiệp, Thúy Hạnh đã phải đứng ra mượn sổ đỏ của bố mẹ, mượn tiền của em và bạn bè để mua nhà trả góp. Sau khi sinh con, có thời điểm hai vợ chồng hết sạch tiền phải đập ống heo của con gái để lấy tiền đi chợ. Lấy nhau khi tay trắng nhưng trong suốt thời gian bên nhau, Thúy Hạnh và Minh Khang đã nỗ lực làm việc để có thể chăm lo cho cuộc sống gia đình. Cặp đôi cho biết mỗi lần cảm thấy chênh vênh, cả hai đều nghĩ đến con cái, đến đối phương mà phấn đấu. Nhiều năm bên nhau, cặp đôi Thúy Hạnh, Minh Khang thừa nhận cũng có lúc cả hai cơm không lành, canh không ngọt. Tuy nhiên, hai vợ chồng chọn cách thẳng thắn góp ý cho đối phương, cùng nhau thay đổi. 17 năm trôi qua, giờ đây,
Đôi vợ chồng son không có gì trong tay ngày nào đã gây dựng được tên tuổi trong showbiz Việt. Minh Khang có chỗ đứng nhất định trong giới nhạc sĩ, có nhiều tác phẩm để lại dấu ấn với khán giả. Bên cạnh đó, anh và bà xã còn điều hành một công ty tổ chức sản xuất. Cặp đôi cũng thường xuyên xuất hiện ở vị trí giám khảo trong các chương trình truyền hình. Họ hạnh phúc vì có hai công chúa đáng yêu. Quan trọng nhất, bên cạnh Thúy Hạnh luôn có người chồng hết lòng vì gia đình, yêu thương vợ con. Chính vì vậy mà nhiều năm nay, siêu mẫu Thúy Hạnh vẫn luôn bảo ngày xưa mình đã chọn đúng người dù anh không phải là đại gia giàu có. Thúy Hạnh chia sẻ rằng chị nhận được không ít câu hỏi vì sao không lấy đại gia. Lý do là bởi Thúy Hạnh không quan tâm đến vấn đề tiền bạc hay ngoại hình mà chỉ chọn người thấu hiểu mình để sống cùng nhau, và trân trọng người đàn ông mình chọn. Thúy Hạnh bảo chị lựa chọn gắn bó với ông xã Bỏi Anh Khang có tài, có chí hướng, cả hai đều có niềm tin sẽ làm nên tất cả từ bàn tay trắng. Quan điểm người đẹp không cặp đại gia của siêu mẫu Thúy Hạnh đã đi ngược lại quan điểm của số đông. Sau nhiều năm kết hôn nhưng nhạc sĩ Minh Khang luôn yêu chiều và dành lời có cánh cho vợ, người phụ nữ đã cùng anh trải qua quãng thời gian khó khăn nhất. Hôn nhân của họ vì thế ngày càng bền chặt, gắn kết. Siêu mẫu Phùng Ngọc Yến lấy chồng kém sắc, kém tiền tài và không danh tiếng. Phùng Ngọc Yến, sinh năm 1985, từng là người mẫu sở hữu hình thể lý tưởng với chiều cao 1m75 cùng số đo 3 vòng ấn tượng 83, 58, 91 cm. Ngoài vóc dáng cuốn hút, vẻ đẹp độc lạ cùng phong cách đầy cá tính của Phùng Ngọc Yến giúp cô tạo được sức hút riêng mỗi khi sải bước trên sàn catwalk. Năm 2004, Phùng Ngọc Yến trở thành hiện tượng khi đạt thành tích giải bạc siêu mẫu Việt Nam. Sau cuộc thi, cô được ký độc quyền cho nhiều hãng thời trang lớn và khá đắt show biểu diễn. Hoạt động nghệ thuật sôi nổi, chân dài 8X luôn được đánh giá là người mẫu làm nghề nghiêm túc, không vướng vào những scandal tai tiếng. Thậm chí ngay cả khi thực hiện những bộ hình bikini hút mắt hay ảnh bán khỏa thân, Phùng Ngọc Yến cũng chỉ khai thác độ hở ở mức vừa phải. Ở làng giải trí trong nước và quốc tế, giới chân dài luôn gán ghép với các đại gia giàu có. Tuy nhiên, Phùng Ngọc Yến lại quyết định đi ngược lại với điều đó. Cuối năm 2009, showbiz Việt xôn xao khi Phùng Ngọc Yến gửi thiệp cưới để chuẩn bị kết thúc đời độc thân ở tuổi 25. Người bạn đời của nữ siêu mẫu cá tính tên Tú Long là một chuyên gia về âm thanh, ánh sáng của một công ty tổ chức sự kiện. Dù không có dáng vẻ của một doanh nhân nhiều tiền, nhưng Tú Long được giới trong nghề nhận định là người chân thành, chăm chỉ làm việc. Theo tiết lộ của Phùng Ngọc Yến, cả hai quen nhau tình cờ trong một lần cô đi diễn. Chỉ từ những lần hỗ trợ nhau trong công việc, cặp đôi bắt đầu bén duyên tình cảm và âm thầm hẹn hò. Khi gắn bó, Phùng Ngọc Yến bị rung động bởi Tú Long là người vừa ga lăng, thấu hiểu cho cả công việc lẫn cuộc sống của cô. Đặc biệt trong 3 năm yêu nhau, anh chàng cao kè còn thường xuyên đưa đón Phùng Ngọc Yến đi làm dù ở địa điểm xa hay gần. Những năm yêu nhau, chồng Ngọc Yến luôn chăm sóc cô chu đáo, lúc nào cũng đợi cô xong việc để đưa về. Hôm nào bận việc, anh chàng lại cố gắng đi nhanh cho xong việc để đúng lúc Yến tan là đợi sẵn rồi. Sự quan tâm của bạn trai khiến người mẫu cảm động. Khi loạt hình của chú rể chính thức lộ diện, dư luận xôn xao bởi người bạn đời của Phùng Ngọc Yến không phải là một chàng trai bảnh bao, có sự hào nhoáng ở vẻ bề ngoài. Người Ngọc Yến chọn làm chồng là mối tình đầu của cô, cũng không điển trai. Nhưng bằng tình yêu chân thành, đám cưới của họ vẫn diễn ra với sự chúc phúc của đông đảo người thân hai bên gia đình, bạn bè cùng các nghệ sĩ trong làng giải trí. Lễ thành hôn của cặp đôi đũa lệch showbiz được cử hành trong không gian đậm chất thôn quê hồi năm 2010. Sau đám cưới, Phùng Ngọc Yến tập trung phần lớn thời gian để chăm sóc gia đình. Nếu làm phép so sánh thì cái hơn duy nhất của chồng Phùng Ngọc Yến so với người bạn đời là cao hơn. Kể từ sau khi lấy chồng, siêu mẫu ít xuất hiện trong các sự kiện hơn mà tập trung vào việc chăm sóc gia đình. Tuy nhiên mỗi khi tham gia hoạt động showbiz, Phùng Ngọc Yến đều đưa chồng theo, hạnh phúc của gia đình cô thật giản dị, nhưng cũng thật đáng ngưỡng mộ. Siêu mẫu Hạ Vi lấy chồng nghèo, kém tài, xấu trai. Tên thật là Nguyễn Thị Minh Hậu, sinh năm 1984 tại Hà Nội, trước khi trở thành người mẫu, với chiều cao nổi trội, Hạ Vi từng là vận động viên bóng chuyền. Cô thuộc thế hệ người mẫu đời đầu của Hà Thành, bắt đầu hoạt động từ đầu những năm 2000. Khi mới bước chân vào làng mẫu, Hạ Vi sở hữu gương mặt đẹp ấn tượng, hình thể thanh mảnh khác hẳn hình dung về một body bốc lửa của người mẫu mà nhiều người thời ấy hay đặt ra.
Cô từng bước khẳng định vị trí của mình trong làng thời trang và để lại dấu ấn mạnh mẽ. Không chỉ tạo được tiếng vang với vai trò người mẫu, Hạ Vi được công chúng biết đến với cái tên bà trùm chân dài đất Bắc khi có một lò đào tạo nhan sắc trực thuộc Hội Người mẫu Việt Nam. Đây cũng là cái nôi của nhiều gương mặt quen thuộc như Á hậu một Hoa hậu Việt Nam 2014, Huyền My, giải nhì siêu mẫu quốc tế 2014, Hà Phương, cặp song sinh siêu mẫu Thư Huyền, Huyền Thư, mẫu Tây An Rê cũng từng là trò cưng của cô. Tuy nhiên thay vì chọn bến đỗ bên một đại gia giàu có, hoặc nghệ sĩ nổi danh, chân dài này kết hôn với người đàn ông kém bản thân về cả sắc lẫn tài tên Từ Đức Huy. Hơn 2 thập kỷ trôi qua, cuộc hôn nhân của Hạ Vi vẫn tràn đầy hạnh phúc và sự viên mãn khiến nhiều người phải ngưỡng mộ. Cặp đôi hiện có 3 thiên thần đáng yêu, 2 trai, 1 gái. Chồng của Hạ Vi hơn cô 1 tuổi, vốn xuất thân là người làm nhà nước, lương 3 cọc 3 đồng, sau rồi chấp nhận bỏ công việc nhà nước nhàn hạ để phụ giúp công việc cho vợ. Chồng Hạ Vi chấp nhận làm người đứng đằng sau thành công của vợ. Hạ Vi chọn người bạn đời không vì sự giàu có hay địa vị. Theo chia sẻ của bà chủ Venus, ông xã là người hiền lành, chất phác, luôn là chỗ dựa vững chắc cho vợ cả trong công việc và cuộc sống. Nếu chỉ nhìn về ngoại hình, rõ ràng họ là một cặp đũa lệch. Tuy nhiên, hai vợ chồng Hạ Vi hòa hợp và luôn tìm được tiếng nói chung, cùng nhau vượt qua rất nhiều khó khăn để có được cuộc sống viên mãn ở thì hiện tại. Nữ diễn viên nhẵn mặt trên màn ảnh Diệu Hương lấy chồng nghèo, nhưng hạnh phúc. Diễn viên Diệu Hương tên thật là Đặng Thị Diệu Hương quê Nam Định, từng là một trong những nữ diễn viên sáng giá nhất của phim truyền hình Việt Nam khung giờ vàng trên VTV1. Ghi dấu ấn với loạt vai diễn trong những bộ phim như Luật Đời, Cầu Vồng Tình Yêu, Bánh Đúc Có Xương. Năm 2019, nữ diễn viên sinh năm 1985 trở lại màn ảnh nhỏ sau 5 năm với vai Sang được yêu thích trong Hoa Hồng Trên Ngực Trái. Với lối diễn xuất có chiều sâu, các vai diễn của Diệu Hương nhận được nhiều cảm tình của khán giả. Sau bộ phim Hoa Hồng Trên Ngực Trái, Diệu Hương đã rời khỏi Việt Nam theo gia đình định cư tại Mỹ từ tháng 12 năm 2019. Trước đó hồi năm 2011, diễn viên xinh đẹp này gây bất ngờ khi kết hôn với người chồng có gia cảnh và ngoại hình bình thường. Ông xã của Diệu Hương tên Ngọc Linh, từng có thời gian làm báo, sau đó chuyển sang kinh doanh. Tuy nhiên nữ diễn viên khẳng định cô hài lòng và hạnh phúc với hôn nhân của mình. Sở hữu gương mặt xinh đẹp phúc hậu, vẻ dịu dàng đằm thắm, ngay từ khi còn là cô sinh viên Đại học Sân khấu Điện ảnh, Diệu Hương có không biết bao nhiêu đại gia theo đuổi. Thế nhưng, Diệu Hương lại từ chối tất cả để chọn một người đàn ông quá đổi bình thường, có trình độ học vấn và khát vọng lao động chân chính. Gần 15 năm về chung nhà, hôn nhân của Diệu Hương ngày càng hạnh phúc với chồng và 2 con xinh xắn. Tại Mỹ, ngoài nội trợ chăm sóc chồng con, Diệu Hương còn kinh doanh online để kiếm thêm thu nhập. Vì nổi tiếng nhưng lại chọn con đường kết hôn với người đàn ông bình thường nên không ít lần nữ diễn viên VTV đình đám một thời bị chê lấy chồng nghèo nên phải bán hàng online. Diệu Hương không ngại đáp trả đanh thép. Cô khẳng định bản thân hạnh phúc, hài lòng và chưa từng hối hận khi kết hôn với người đàn ông không nổi tiếng, giàu có. Không chỉ ở Việt Nam, trên thế giới cũng có những mỹ nhân chọn kết hôn với người chồng kém hơn về danh tiếng và tiền bạc nhưng vẫn có được hạnh phúc viên mãn. Một trong số đó là Quách Thiện Ni, nữ diễn viên đình đám người Hồng Kông, Trung Quốc. Do có ông nội là người Anh nên người đẹp mang một phần dòng máu châu Âu, Quách Thiện Ni sở hữu vẻ đẹp lai hiếm có và cuốn hút. Sau khi tốt nghiệp đại học, Quách Thiện Ni trở thành tiếp viên hàng không nhưng duyên số lại đưa cô bước chân vào làng giải trí. Sở hữu ngoại hình đẹp, Quách Thiện Ni được khuyên đi thi Hoa hậu. Cô sau đó xuất sắc đăng quang tại Hoa hậu Hồng Kông 1999, chính thức bước chân vào làng giải trí, từ bỏ công việc tiếp viên hàng không. Năm 1999, cô ký hợp đồng với hãng TVB của Hồng Kông và được nhà đài tích cực lăng xê. Những năm 2000, Quách Thiện Ni nổi lên như một hiện tượng trong làng giải trí xứ Hương Cảng với loạt phim truyền hình đình đám như Cỗ Máy Thời Gian, Trường Bình Công Chúa, Ngưu Lang Chức Nữ, Lạc Thần, Đội Điều Tra Đặc Biệt. Sự nghiệp đang phát triển thuận lợi thì Quách Thiện Ni dính bê bối qua lại với tài tử đã có vợ Đào Đại Vũ vào năm 2006. Sau mối tình tai tiếng với Đào Đại Vũ, Quách Thiện Ni sống kín tiếng, ngại bước vào những mối quan hệ mới. Năm 2010, Quách Thiện Ni tham gia dự án Cung Tỏa Tâm Ngọc và vô tình quen với Chu Thiếu Kiệt. Nam diễn viên họ Chu, sinh năm 1980, nhỏ hơn Quách Thiện Ni 6 tuổi. Anh lớn lên ở một vùng quê nghèo, bố mẹ đều làm nông dân.
Chu Thiếu Kiệt đã được đưa lên Thiếu Lâm tự học võ rồi trưởng thành theo nghề chỉ đạo võ thuật. Anh từng tham gia các đoàn phim như Mai Khôi Giang Hồ, Đại Nha Hoàng. Cựu Hoa hậu Hồng Kông thừa nhận, cô ấn tượng trước tinh thần làm việc chăm chỉ, nghiêm túc, chuyên nghiệp của Chu Thiếu Kiệt. Khi hẹn hò, Quách Thiện Ni và Chu Thiếu Kiệt đối mặt với rất nhiều khó khăn. Mẹ nữ diễn viên không ủng hộ mối quan hệ của con gái vì khoảng cách tuổi tác, danh tiếng của hai người. Chu Thiếu Kiệt sống và làm việc tại Đại Lục trong khi Quách Thiện Ni ở Hồng Kông. Tuy nhiên, năm 2011, Quách Thiện Ni và Chu Thiếu Kiệt quyết tâm tiến tới hôn nhân. Họ đón con gái đầu lòng 1 năm sau đám cưới. Hôn nhân của cặp sao nhận nhiều lời đàm tiếu khi Chu Thiếu Kiệt mang tiếng ăn bám vợ. Sau khi lấy chồng, sinh con, Quách Thiện Ni lùi về chăm sóc gia đình. Bất chấp những lời xì xào, Quách Thiện Ni khẳng định cô hạnh phúc. Ngôi sao hàng đầu xứ Hương cảng tin bản thân thật may mắn khi tìm được một người bạn đời tử tế, tâm lý và yêu chiều vợ con. Sau khi kết hôn, nữ diễn viên chuyển đến Bắc Kinh, Trung Quốc sống cùng chồng. Dù sống trong căn hộ chung cư nhỏ nhưng cựu Hoa hậu chưa bao giờ than vãn hay cảm thấy khó chịu. Cô cũng đối xử rất tốt và hiếu thảo với bố mẹ chồng. Năm 2017, vợ chồng Quách Thiện Ni mua một căn nhà ở thành phố Trịnh Châu, Trung Quốc cho bố mẹ chồng. Bố mẹ chồng của nàng Hoa hậu rất cảm động trước tình cảm của con dâu. Với sự hậu thuẫn của vợ, Chu Thiếu Kiệt cũng dần có bước tiến trong sự nghiệp. Anh từ chỉ đạo võ thuật chuyển sang làm đạo diễn, sự nghiệp ngày càng phát triển. Mọi người thường mỉa mai rằng tôi vì hết thời, mất danh phải đi lấy chồng nghèo, chấp nhận một cuộc hôn nhân không danh giá. Tôi không bận tâm những lời xì xào đó. Tôi tin vào duyên số. Năm 2021, sau gần 6 năm nghỉ ngơi để chăm chút gia đình, Quách Thiện Ni thông báo tái xuất trong dự án phim điện ảnh Cỗ Máy Thời Gian, đóng cùng Cổ Thiên Lạc, Lâm Phong, Tuyên Huyên. Có thể thấy tại làng giải trí Việt và thế giới vẫn có không ít người đẹp chọn kết hôn với người đàn ông không phải là đại gia giàu có nhưng có sự đồng cảm thấu hiểu, những nền tảng quan trọng làm nên cuộc hôn nhân hạnh phúc, bền vững. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Các bạn nghĩ sao về những mỹ nhân chấp nhận lấy chồng kém vẻ danh tiếng, không mạnh tiền tài, hạn chế về nhan sắc? Hãy để lại bình luận phía dưới. Cũng đừng quên đăng ký kênh, ấn chuông thông báo để cập nhật các video mới từ Chuyện Lạ Đó đây.